Ngẫm, Iran nói sẵn sàng chiến đấu thêm ít nhất 6 tháng nữa. Mỹ huy động B-52 để đàm phán với Iran. Iran dọa nhắm mục tiêu vào 17 ông lớn công nghệ hàng đầu của Mỹ. Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố muốn có được dầu mỏ của Iran và có thể sẽ chiếm luôn đảo Khang. Ông Trump muốn kêu gọi đồng minh Ả Rập gánh chi phí cho chiến dịch ở Iran. Tướng phụ trách phong tỏa eo biển Hormuz đã thiệt mạng sau khi tuyên bố tham chiến. Mỹ ra tối hậu thư nhằm vào hạ tầng dân sự Iran, buộc mở eo biển Hormuz. Mỹ điều thêm bộ binh và tàu chiến đến Trung Đông. Iran thách thức lính Mỹ hãy tiến lại gần hơn. Iran đã chuẩn bị hơn 2 thập kỷ để đón Mỹ. Mỹ hoãn tối hậu thư 5 ngày rồi, lại 10 ngày. Iran ra tối hậu thư buộc Mỹ lên án hành động nhằm vào trường đại học. Tàu chở dầu của Nga thẳng tiến Cuba. Mỹ bất ngờ tuyên bố Cuba không được tiếp nhận. Tàu chở dầu Nga cập bến Cuba. Mỹ cho phép. Mỹ thông báo đang đàm phán với Iran. Iran bác bỏ tin đàm phán kịch liệt. Trung Đông một lần nữa lại chìm trong lửa đạn. Tên lửa bay qua bầu trời đêm. Những lời tuyên bố cứng rắn thậm chí mang tính đe dọa hủy diệt. Các quốc gia lớn liên tục đưa ra những phát ngôn trái chiều khi chiến sự leo thang tại khu vực Trung Đông, nơi được xem là rốn dầu mỏ của thế giới. Mọi biến động không còn là chuyện riêng của khu vực này nữa. Từ eo biển Hormuz đến các mỏ dầu chiến lược, chỉ cần một đòn tấn công, giá dầu toàn cầu lập tức rung chuyển. Những tuyến vận chuyển năng lượng bị đe dọa, các tàu chở dầu phải đổi hướng hoặc thậm chí dừng hoạt động. Và điều đó kéo theo một hiệu ứng domino, giá nhiên liệu tăng, lạm phát leo thang, nền kinh tế toàn cầu chao đảo, thế giới càng bất ổn thì năng lượng càng trở thành vũ khí quyền lực. Và giữa vòng xoáy hỗn loạn đó, không biết căng thẳng sẽ leo thang và kéo dài đến đâu. Liệu có ai đang âm thầm hưởng lợi từ sự bất ổn này? Lúc này lời tiên tri của Baba Vanga, được cho là nhà tiên tri mù nổi tiếng, lại được lục lại. Và câu hỏi đặt ra có phải đây chính là lúc mà bà Vanga nói? Bà được cho là đã đưa ra hàng trăm dự đoán trong 50 năm. Theo Miro, chi tiết những lời tiên đoán đã ứng nghiệm đến ngỡ ngàng của bà. Mời bạn xem phong phần 1 và 2 video đã công chiếu trước đó nhé. Theo tờ Daily Post của Anh, bà Vanga từng tiên đoán rằng ông Vladimir Putin và Nga sẽ thống trị thế giới. Năm 1979, trong một cuộc gặp với nhà văn Valentin Sidorov, bà Vanga nói tất cả sẽ tan ra như băng. Vậy chỉ có một người không bị ảnh hưởng, vinh quang của Vladimir, vinh quang của nước Nga. Không ai có thể ngăn cản Nga. Tất cả sẽ bị cô ấy gạt bỏ trên đường đi, không chỉ được gìn giữ mà còn trở thành chúa tể của thế giới. Trước khi chết, Vanga cũng đã tiên đoán về tương lai vinh quang cho nước Nga. Theo quan điểm của bà, Nga sẽ là siêu cường duy nhất của thế giới. Vậy tại sao mọi người lại nghĩ lời tiên tri đó đang ứng nghiệm là lúc này? Khi chiến sự leo thang tại khu vực Trung Đông, nơi được xem là rốn dầu mỏ của thế giới, mọi biến động không còn là chuyện riêng của khu vực này nữa. Từ eo biển Hormuz đến các mỏ dầu chiến lược, chỉ cần một đòn tấn công, giá dầu toàn cầu lập tức rung chuyển. Những tuyến vận chuyển năng lượng bị đe dọa, các tàu chở dầu phải đổi hướng hoặc thậm chí dừng hoạt động. Và điều đó kéo theo một hiệu ứng domino, giá nhiên liệu tăng, lạm phát leo thang, nền kinh tế toàn cầu chao đảo, thế giới càng bất ổn thì năng lượng càng trở thành vũ khí quyền lực. Trong khi Trung Đông hỗn loạn thì một quốc gia khác lại đang nổi lên với một lợi thế khổng lồ, đó là Nga. Sở hữu trữ lượng dầu mỏ và khí đốt hàng đầu thế giới, Nga từ lâu đã là ông trùm năng lượng. Và khi nguồn cung từ Trung Đông bị gián đoạn, cả thế giới buộc phải tìm đến những nguồn thay thế. Điều đó đồng nghĩa với việc nhu cầu đối với dầu và khí đốt của Nga tăng mạnh, giá bán có thể được đẩy lên cao, ảnh hưởng kinh tế, chính trị của Nga mở rộng. Người đứng đầu Điện Kremlin, Vladimir Putin, hiểu rõ hơn ai hết giá trị của vàng đen. Ông không chỉ nắm trong tay tài nguyên mà còn nắm cả đòn bẩy chiến lược với thế giới. Trong bối cảnh đó, Hoa Kỳ rơi vào một tình thế đầy nghịch lý. Một mặt, Mỹ muốn gây áp lực lên Nga bằng các lệnh trừng phạt, nhưng mặt khác, chính họ lại cần nguồn năng lượng ổn định cho đồng minh. Đặc biệt là châu Âu, khu vực vốn phụ thuộc lớn vào khí đốt Nga. Đã có những động thái cho thấy Mỹ buộc phải nới lỏng hoặc tạm thời điều chỉnh các hạn chế liên quan đến dầu Nga trong thời gian ngắn là đến ngày 15 tháng 4 năm 2026 để tránh một cuộc khủng hoảng năng lượng lan rộng. Nhưng điều bất ngờ là phía Putin không vội vã mừng rỡ mà Nga đang cân nhắc một bước đi mang tính chiến lược, chủ động rút khỏi thị trường năng lượng châu Âu thay vì chờ các lệnh cấm từ châu Âu có hiệu lực. Thông tin được người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov xác nhận ngày 18 tháng 3. Theo ông Peskov, chỉ đạo của Tổng thống Vladimir Putin về việc xem xét khả năng rút sớm khỏi thị trường khí đốt châu Âu hiện vẫn đang trong quá trình phân tích kỹ lưỡng. Đây là vấn đề phức tạp, cần đánh giá toàn diện trong bối cảnh thị trường đầy biến động. Ông nói, sự biến động mà Điện Kremlin đề cập chủ yếu xuất phát từ xung đột liên quan Iran đang làm rung chuyển thị trường năng lượng thế giới. Giá dầu tăng mạnh, nguồn cung gián đoạn, trong khi các tuyến vận chuyển chiến lược bị đe dọa, khiến việc dự báo xu hướng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết. Trong bối cảnh đó, Nga đứng trước một lựa chọn mang tính bước ngoặt, tiếp tục duy trì thị trường truyền thống tại châu Âu hay chuyển hướng sang các đối tác hấp dẫn hơn. Theo ông Putin,
việc chủ động tái định hướng xuất khẩu có thể mang lại lợi ích lớn hơn thay vì đợi cánh cửa bị đóng sầm lại. Nga đang cân nhắc một bước đi mang tính chiến lược, chủ động rút khỏi thị trường năng lượng châu Âu thay vì chờ các lệnh cấm từ Bruxelles có hiệu lực vào cuối tháng 4. Nếu Nga thực sự rút lui, Liên minh châu Âu sẽ chịu ảnh hưởng lớn vì vẫn phụ thuộc một phần vào năng lượng Nga. Giá năng lượng có thể tăng, gây áp lực lên lạm phát và tăng trưởng. Các nguồn thay thế như là Lancer từ Mỹ hoặc là Trung Đông vừa đắt hơn, vừa tiềm ẩn rủi ro địa chính trị. Ở chiều ngược lại, Nga đã có sự chuẩn bị đẩy mạnh xuất khẩu sang châu Á, đặc biệt là Trung Quốc và Ấn Độ, giảm phụ thuộc vào châu Âu, tái cấu trúc mạng lưới năng lượng theo hướng linh hoạt hơn. Hiện tại là quyết định cuối cùng vẫn chưa được đưa ra. Nga cho biết sẽ cân nhắc dựa trên lợi ích dài hạn và diễn biến thị trường. Tổng thể, nếu kịch bản này xảy ra, thế giới có thể chứng kiến một sự tái cấu trúc lớn của bản đồ năng lượng toàn cầu. Trong bối cảnh Trung Đông vẫn đang bất ổn và cạnh tranh năng lượng ngày càng khốc liệt, Nga không vội vàng bán rẻ tài nguyên của mình. Ngược lại, họ thể hiện lập trường cứng rắn, không dễ dàng đáp ứng nhu cầu của châu Âu, ưu tiên lợi ích chiến lược dài hạn, sẵn sàng dùng năng lượng như một công cụ gây áp lực. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko ngày 31 tháng 3 cho biết Moscow sẽ không cung cấp dầu cho các quốc gia duy trì mức trần giá với dầu của Nga. Trước đó, ngày 9 tháng 3, phát biểu trên truyền hình, Tổng thống Vladimir Putin khẳng định Moscow sẵn sàng hợp tác trở lại với các khách hàng châu Âu nếu họ chấp nhận các thỏa thuận dài hạn và không chịu áp lực chính trị. Dù những lời tiên tri mang màu sắc huyền bí, nhưng thực tế vẫn là những con số lạnh lùng. Nga là một trong những nhà xuất khẩu năng lượng lớn nhất thế giới. Khủng hoảng Trung Đông luôn khiến giá dầu tăng. Các quốc gia phụ thuộc năng lượng buộc phải thích nghi. Điều này không phải phép màu mà là địa chính trị tài nguyên và thời cơ. Tuy nhiên, sự trùng hợp giữa lời tiên tri và tình hình hiện tại lại khiến câu chuyện trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Một bước tiến vừa đây ngày 30 tháng 3 về công nghệ cũng gây chấn động. Nga vừa chế tạo mắt thần trên không, quan sát rõ từng ngóc ngách trái đất, nhìn thấu mây dày đặc. Vệ tinh Made in Russia này có thể nhìn thấu mây khi quan trắc trái đất. Vệ tinh Made in Russia này sử dụng công nghệ radar có khả năng thu thập dữ liệu ngay cả khi bầu trời bị mây che phủ hoàn toàn. Hãng thông tấn TASS của Nga đưa tin ngày 30 tháng 3, ngay cả những đám mây dày đặc hay điều kiện tầm nhìn kém cũng sắp không còn là vấn đề nữa khi chụp ảnh trái đất từ không gian. Không những vậy, vệ tinh này còn có thể chia sẻ dữ liệu đó với máy bay không người lái và các hệ thống khác. Công nghệ này hứa hẹn mang lại bước tiến lớn cho giám sát môi trường, ứng phó thiên tai, quản lý tài nguyên, nông nghiệp chính xác và nhiều lĩnh vực khác, đặc biệt ở những khu vực thường xuyên có mây mù hoặc thời tiết xấu. Chiến tranh không chỉ là bom đạn, nó còn là cuộc chiến của năng lượng, kinh tế và quyền lực. Và trong khi thế giới đang dõi theo từng diễn biến ở Trung Đông, thì một người chơi khác có thể đang âm thầm viết lại cuộc chơi. Liệu nước Nga có thực sự bước vào thời kỳ vinh quang như lời tiên tri, hay tất cả chỉ là cách con người cố gắng tìm ý nghĩa trong một thế giới hỗn loạn? Câu trả lời có lẽ vẫn đang nằm ở phía trước. Nếu đã xem đến đây, đừng tiếc like, đăng ký kênh và để lại bình luận, bật thông báo để đón chờ video tiếp theo, khám phá những điều trùng hợp về tương lai mà bà Baba Vanga đã tiên đoán nhé. Đây là một chuyện ghi lại trong đó, có một câu chuyện thực tế khác mà người chứng kiến rất ngỡ ngàng. Khi chúng tôi bắt đầu quay những thước phim đầu tiên, làm sao mà các anh quay được nếu máy quay không được mang đi sửa? Đạo diễn đã không thể hiểu hết được ngụ ý của bà, vì đoàn làm phim đã mang đến những máy móc tốt nhất thời bấy giờ. Chỉ sau đó ít lâu, khi về đến thủ đô thì cả đoàn làm phim mới biết rằng Vanga đã đúng. Phim không có tiếng, không có tí tiếng động nào cả. Nhưng vẫn để lại thắc mắc rằng người phụ nữ nông thôn lạc hậu ấy không thể nào hiểu được về những loại máy móc hiện đại nhất thời bấy giờ.